Em muốn đi Đà Nẵng cơ. Bố thích đi Nha Trang, đi Nha Trang. Đà Nẵng có cô vàng. Con gái, ngủ sớm, dậy sớm. Con trai, tốt nghiệp khóa học bơi. Bố, tập thể dục, giảm 5 cân. Ngày xưa, nhà mình mãi mới rèn được thói quen uống Yakult mỗi ngày. Bây giờ, thêm một thói quen nhỏ để hoàn thành mục tiêu lớn thì có gì khó. Fighting! Ngày xưa, nhà mình mãi mới rèn được thói quen uống Yakult mỗi ngày. Bây giờ, thêm một thói quen nhỏ để hoàn thành mục tiêu lớn thì có gì khó. Yakult này con trai, không biết chồng có nhớ uống Yakult sau bữa trưa không đây? Bố con mình không thể phụ lòng mẹ. Chỉ từ những thói quen nhỏ hàng ngày, chúng ta có thể dần xây dựng một sức khỏe ngày càng tốt hơn. Được đi biển rồi! Thương con! Yeah! Ồ, hình như là còn thiếu cái gì đấy? Trẻ con vẫn mê đắm, người lớn cũng yêu lắm. Bố mẹ ơi, chị này! Cái gì này? Mỗi ngày Yakult, mỗi ngày khỏe mạnh.